Xin chào quý vị đang xem video. Thưa quý vị, gần đây ông chủ công ty Nvidia đã có chuyến thăm Việt Nam và quyết định đầu tư hàng trăm triệu đô la để xây trung tâm nghiên cứu và trung tâm dữ liệu. Khoản đầu tư này tuy không phải quá lớn nhưng lại gây chấn động dư luận khu vực vì người ta không nghĩ là Nvidia sẽ chọn đầu tư vào Việt Nam trong lĩnh vực AI như vậy. Trong chương trình này, xin giới thiệu đến quý vị hai bài viết trên mạng xã hội Trung Quốc để minh họa cho sự bất ngờ đó. Đầu tiên là bài viết đăng trên trang 163.com với tựa đề Trung tâm nghiên cứu phát triển thứ ba của Nvidia ở Việt Nam, vì sao công ty công nghệ đều đến Việt Nam đầu tư. Bài viết nói, Nvidia đầu tư vào Việt Nam, đây là một thương vụ cực kỳ gây ngạc nhiên. Nvidia là một doanh nghiệp công nghệ được chú ý nhất toàn cầu. Vào ngày 5 tháng 12, ông chủ doanh nghiệp này là Hoàng Nhân Huân đã đến Việt Nam, chính thức ký kết hợp tác để đầu tư một trung tâm nghiên cứu phát triển và trung tâm dữ liệu của Nvidia. Trung tâm ở Việt Nam sẽ là trung tâm thứ ba của Nvidia trên phạm vi toàn cầu. Hai trung tâm còn lại của Nvidia nằm ở Mỹ và Đài Loan. Vị trí của hai trung tâm trước đây rất dễ hiểu. Một nơi là nước Mỹ, trung tâm khoa học công nghệ. Một nơi là Đài Loan, quê nhà của Hoàng Nhân Huân. Nhưng Việt Nam thì có ưu thế gì mà khiến Hoàng Nhân Huân hứng thú như vậy? Thực ra từ năm 2023, Hoàng Nhân Huân đã chuẩn bị cho việc này và nói muốn thành lập một trung tâm ở Việt Nam. Lần này chỉ là thực hiện cam kết mà thôi. Hoàng Nhân Huân còn nói Việt Nam rất có tiềm lực, sẽ trở thành một người chơi quan trọng trong lĩnh vực AI tương lai. Đồng thời Hoàng Nhân Huân đã thu mua một công ty tư nhân của Việt Nam trong lĩnh vực AI để làm điểm xuất phát cho trung tâm nghiên cứu phát triển. Thực ra ngoài Hoàng Nhân Huân ra thì nhiều doanh nghiệp khác thuộc thung lũng Silicon cũng đã nhìn trúng Việt Nam như Microsoft, Google. Họ đều đã hợp tác sâu sắc với Việt Nam. Microsoft đã hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực ứng dụng trí tuệ nhân tạo cho ô tô tự lái. Google thì nói sẽ thành lập trung tâm dữ liệu tại Việt Nam. Bên cạnh đó, còn phải kể đến một công ty đã đến Việt Nam phát triển sớm nhất là Samsung. Hiện nay công ty này có quy mô càng ngày càng lớn. Rồi Foxconn cũng đã đầu tư thêm ở Việt Nam. Số lượng công nhân thậm chí đã vượt qua cả nhà máy ở Ấn Độ. Vậy thì điều kiện ở Việt Nam có gì tốt? Theo quan điểm cá nhân tôi, các điều kiện cứng và mềm ở Việt Nam đều không tốt. Trước hết, hệ thống điện khá lạc hậu. Một phần nguồn điện vẫn phải mua từ nước ta, thậm chí rất nhiều nhà máy không đủ điện dùng suốt 24 giờ. Mà khả năng tính toán của AI, ngoài phụ thuộc vào chip, thì mức tiêu thụ điện lực cũng rất đáng sợ. Đối với trung tâm dữ liệu cỡ lớn, mức tiêu thụ điện càng khó có thể chống đỡ. Ngoài vấn đề điện lực ra, vấn đề thứ hai là nhân lực. Giáo dục của Việt Nam tuy trong mấy năm nay có nhiều tiến bộ, nhưng vì đại học không nổi bật nên sự bồi dưỡng kỹ sư cao cấp cũng không nhiều. So với Trung Quốc thì đúng là cách một trời một vực. Một vị thứ trưởng của Việt Nam từng nói, kế hoạch trước năm 2030 sẽ đào tạo ra 5.000 kỹ sư chuyên về trí tuệ nhân tạo. Trong khi đó ở Trung Quốc, chỉ một tỉnh, số lượng nhân lực chuyên về AI đã vượt quá 5.000. Cho nên Việt Nam cũng không có ưu thế về nhân tài. Cuối cùng thị trường trong nước của Việt Nam cũng rất nhỏ, rốt cục quy mô dân số và thu nhập bình quân đầu người ở đây rất thấp. Những doanh nghiệp công nghệ này đầu tư vào Ấn Độ, chúng ta còn có thể hiểu được là vì họ nhìn vào quy mô thị trường. Nhưng đầu tư vào Việt Nam thì rốt cục họ nhìn trúng cái gì của Việt Nam? Đối với hiện tượng này, hiện nay có hai phân tích đáng tin cậy. Thứ nhất là năm 2024, Việt Nam thuộc vào nơi có mức thuế tổng hợp thấp nhất toàn cầu, đại khái chỉ khoảng 15%. Điều này đích thực là rất hấp dẫn. Theo dự toán của một tổ chức chuyên nghiệp, thuế suất của Ấn Độ khoảng 35%, của Trung Quốc 25%, của Mỹ 21%. Nói chung trong các nền kinh tế thuộc nhóm G20 thì mức thuế suất thấp nhất cũng là 20%. Bên cạnh đó, Việt Nam có một số chính sách ưu đãi về đất đai, xuất nhập khẩu, trợ cấp doanh nghiệp. Hiện nay một nền kinh tế chủ yếu có chi phí thấp thì đúng là rất có sức hấp dẫn đối với các doanh nghiệp. Thứ hai là ở Việt Nam, ngoài các công ty Mỹ ra, cũng có không ít công ty Trung Quốc đã đến đầu tư. Đến ngày 8 tháng 11 năm nay, trong Hội nghị Kinh tế Thương mại Trung Việt, còn có một loạt doanh nghiệp đến Việt Nam đầu tư. Do nước Mỹ thực thi hạn chế thương mại với Trung Quốc, nâng mức thuế, nên ở mức độ nhất định, Việt Nam đóng vai trò là nơi để doanh nghiệp Mỹ và doanh nghiệp Trung Quốc liên kết hợp tác. Chuỗi cung ứng và nhân lực Trung Quốc cũng đã chảy sang Việt Nam không ít. Hơn nữa, trong một năm nay, thái độ của Việt Nam với Trung Quốc cũng ngày càng tốt, hợp tác ngày càng sâu. Việt Nam cũng hiểu rõ rằng thứ mà doanh nghiệp phương Tây thực sự nhìn trúng là chuỗi cung ứng công nghệ nhân lực của Trung Quốc. Chỉ cần hợp tác sâu sắc với Trung Quốc thì vấn đề điện lực tự nhiên không còn là vấn đề. Cho nên Việt Nam có thể trở thành một vùng đệm hoãn xung dưới cây gậy thương mại của Mỹ. Quý vị thân mến,
Vừa rồi là bài viết đăng trên trang 163.com. Bài viết này có một số điểm khôi hài khi nói về vấn đề điện lực của Việt Nam. Đúng là Việt Nam đang phải lo về vấn đề thiếu điện, nhưng chưa đến mức nhà máy không đủ điện để hoạt động liên tục 24 giờ. Những hiện tượng này có lẽ là ấn tượng của người Trung Quốc từ năm 2023 khi Việt Nam bị hạn hán dẫn tới thiếu điện trầm trọng vào dịp mùa hè. Chúng ta sẽ sang một bài viết khác đăng trên trang baichakao.baitu.com với tựa đề Phượng Hoàng lửa đến rồi, vì sao lại chọn Việt Nam? Trong bài viết này, người tác giả phân tích, theo báo chí đưa tin, trước khi đến Việt Nam, Hoàng Nhân Huân đã thăm Hồng Kông và Thái Lan. Khi ở Hồng Kông, ông Hoàng đã đi cùng trưởng ty tài chính của chính quyền Hồng Kông là Trần Mậu Ba đến uống bia tại một quán tại Thâm Thủy Bộ. Ở Thái Lan, ông Hoàng cũng đã ăn ở một quán vỉa hè trong khu phố Tàu. Sở dĩ Hoàng Nhân Huân chọn thị sát Hồng Kông, khu phố Tàu ở Thái Lan và Hà Nội của Việt Nam là để chọn nơi phát triển cho lĩnh vực AI của mình. Điều bất hạnh là Hoàng giáo chủ không chọn nơi có cùng huyết thống, thậm chí ngay cả Hồng Kông cũng không lọt vào mắt xanh. Điều này không thể không khiến chúng ta cảm thấy tiếc nuối. Hoàng giáo chủ là một thương nhân, chúng ta không thể nào chỉ trích ông ta. Không thể vì ông từng là người Đài Loan mà yêu cầu ông phải có một chút lòng yêu nước. Rốt cục thì hiện nay ông ấy mang quốc tịch Mỹ. Sở dĩ Hoàng giáo chủ chọn một nước láng giềng với cường quốc phía đông như Việt Nam, tôi cho rằng phần nhiều là cân nhắc từ lòng tin của ông ấy vào những cải cách thể chế chính trị và kinh tế của Việt Nam. Bởi vì những năm qua, sự cải cách mở cửa của Việt Nam thật sự có thể dùng từ Phượng Hoàng Niết Bàn để miêu tả. Đây là một thành ngữ trong văn minh phương Đông để chỉ sự đập nát đi xây lại không thể tưởng tượng nổi. Để hiểu logic cơ bản của Hoàng Nhân Huân trong việc lựa chọn Việt Nam, chúng ta có thể điểm lại một số nội dung cải cách có tính thực chất của Việt Nam những năm gần đây. Thứ nhất, môi trường chính sách Việt Nam lành mạnh. Cuộc chiến chống tham nhũng đã đến mức bất kể quan chức cao đến thế nào, chỉ cần liên can đến tiền bạc vượt quá một mức nào đó thì sẽ bị tử hình. Ngay đến người giàu nhất nước cũng không ngoại lệ. Nền kinh tế càng thay đổi mạnh hơn. Ví dụ, mở cửa thị trường trong nước, thu hút thương nhân nước ngoài đầu tư trực tiếp, khiến doanh nghiệp nhà nước triệt để tư nhân hóa, cho phép tư nhân sở hữu ruộng đất và cổ vũ phát triển nông trường gia đình. Trong hệ thống WTO, Việt Nam càng tích cực áp dụng tiêu chuẩn quốc tế. Hiện nay Việt Nam cũng là một thành viên của CPTPP. Thứ hai, chính phủ Việt Nam xác định trí tuệ nhân tạo có thể tạo động lực cho kinh tế cất cánh. Sự phát triển trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam mới chỉ ở giai đoạn đầu, nhưng tiềm năng rất lớn. Những năm gần đây, chính phủ Việt Nam đã nhận thức sâu sắc trí tuệ nhân tạo có tác dụng quan trọng để nâng cấp chuyển đổi kinh tế quốc gia. Năm 2021, Việt Nam đã ban hành chiến lược phát triển trí tuệ nhân tạo. Mục tiêu của họ là đến 2030 sẽ xây dựng 3 trung tâm dữ liệu cỡ lớn và 3 trung tâm trí tuệ nhân tạo. Mặc dù hiện nay nguồn nhân lực trí tuệ nhân tạo và môi trường ứng dụng của nó ở Việt Nam còn nhiều thiếu sót, nhưng nước này có dân số trẻ sẽ tạo cơ sở tốt cho việc bồi dưỡng nhân tài công nghệ trong lĩnh vực này. Chính phủ Việt Nam cũng tích cực đào tạo kỹ sư chuyên về trí tuệ nhân tạo. Kế hoạch đến 2030 sẽ đào tạo 5.000 kỹ sư và từng bước bổ sung sự thiếu hụt nhân lực, hoàn thiện hệ thống sinh thái trí tuệ nhân tạo. Thứ ba, doanh nghiệp Trung Quốc cũng bày tỏ sự hứng thú nồng hậu với thị trường Việt Nam. Ô tô Cát Lợi là một đại diện điển hình trong đó. Họ không chỉ liên doanh với doanh nghiệp nội địa là Tasco để mở nhà xưởng, mà còn nhìn vào sự phát triển lâu dài, kế hoạch xây dựng trung tâm nghiên cứu phát triển ô tô và đại học, có ý đồ bố trí toàn diện trong ngành công nghiệp ô tô ở Việt Nam. Thứ tư là nhiều công ty lựa chọn nơi tương đối lạc hậu như Việt Nam để mở trung tâm nghiên cứu phát triển. Nguyên nhân là vì nhiều vấn đề. Vị trí địa lý của Việt Nam độc đáo, nằm ở trung tâm của Đông Nam Á, là nơi tiếp giáp với Đông Á, Nam Á, Trung Á, Tây Á, cho đến các đầu mối giao thông quan trọng của châu Âu. Ưu thế chi phí hậu cần của Việt Nam rất rõ ràng, có thể cắt giảm hữu hiệu những chi phí vận hành của doanh nghiệp. Nguồn lao động dồi dào và giá rẻ của Việt Nam tạo ra sức hấp dẫn cho lựa chọn mở doanh nghiệp, đặc biệt là với những doanh nghiệp thâm dụng lao động. Thứ năm là mức thuế của Việt Nam thấp. Nói đến mức thuế, năm 2024, Việt Nam là một trong những nước có mức thuế doanh nghiệp thấp nhất toàn cầu, chỉ khoảng 15%. Ngoài ra, chính phủ còn có những ưu đãi về đất đai, xuất nhập khẩu, trợ cấp doanh nghiệp, qua đó giảm bớt rất nhiều chi phí cho doanh nghiệp. Thứ sáu là Việt Nam ủng hộ đầu tư nước ngoài, nâng cấp cơ sở hạ tầng và điện lực. Chính phủ Việt Nam còn tích cực ban hành một loạt chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nước ngoài vào làm ăn, ra sức kiến thiết và nâng cấp khu công nghiệp, mạng lưới giao thông và hệ thống điện, không ngừng hoàn thiện các quy định đầu tư, dốc sức tạo thuận lợi cho môi trường kinh doanh. Thứ bảy là nước lớn giao tranh, Việt Nam hưởng lợi. Tài nguyên và nhân tài chảy vào nhiều. Trong bố cục địa chính trị kinh tế quốc tế hiện nay, Mỹ thực thi hạn chế thương mại với Trung Quốc. Vị trí chiến lược của Việt Nam nổi lên rõ nét, trở thành cây cầu nối cho doanh nghiệp Trung Quốc và doanh nghiệp Mỹ hợp tác liên kết,
qua đó thu hút lượng lớn chuỗi cung ứng và nhân tài vốn ở Trung Quốc chuyển sang, tạo ra động lực mạnh mẽ thúc đẩy ngành công nghệ Việt Nam phát triển mạnh, khiến họ ngày càng có địa vị cao trong chuỗi phân công hợp tác công nghệ toàn cầu. Đến lượt mình, điều này lại càng hấp dẫn nhiều công ty đến xây dựng trung tâm nghiên cứu phát triển để cùng hưởng cơ hội phát triển mới của khoa học kỹ thuật. Quý vị và các bạn thân mến, trên đây là tổng hợp 2 bài viết trên mạng xã hội Trung Quốc bày tỏ quan điểm về việc Nvidia chọn Việt Nam làm nơi xây trung tâm dữ liệu. Trong bài viết của trang 163.com có thể thấy là vẫn còn những đoạn tự an ủi rằng những công ty nước ngoài chọn Việt Nam chẳng qua cái thực sự họ nhìn chúng là chuỗi cung ứng của Trung Quốc. Nhưng trong bài viết trên trang Baijiahao của Baidu thì chỉ đánh giá những logic lựa chọn của ông chủ Nvidia là xuất phát từ những ưu điểm ở Việt Nam so với các nơi khác. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.